Thưa quý thính giả, thời gian gần đây, Chính phủ đã ban hành Nghị định 168 về đăng ký doanh nghiệp để thay thế cho Nghị định 01 năm 2021. Nghị định 168 này thì đã có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2025. Và hôm nay trong bài trình bày này thì tôi xin giới thiệu tới quý thính giả 3 nội dung nổi bật của Nghị định 168, gồm có: thứ nhất là về nội dung về chủ sở hữu hưởng lợi của doanh nghiệp. Thứ hai là về giấy tờ chứng minh hoàn tất việc chuyển nhượng, giấy tờ chứng minh hoàn tất việc góp vốn. Thứ ba là về việc thực hiện đồng thời nhiều thủ tục đăng ký doanh nghiệp trong một bộ hồ sơ. Đối với nội dung về chủ sở hữu hưởng lợi, Nghị định 168 quy định gồm có 3 nhóm vấn đề chính, đó là: 1. Tiêu chí xác định. 2. Kê khai thông tin của chủ sở hữu hưởng lợi và kê khai thông tin để xác định chủ sở hữu hưởng lợi. Và 3. Cung cấp lưu giữ thông tin về chủ sở hữu hưởng lợi. Theo đó, đối với tiêu chí xác định chủ sở hữu hưởng lợi, các doanh nghiệp cần đặc biệt lưu ý, chủ sở hữu hưởng lợi luôn là cá nhân, không là tổ chức, và đáp ứng một trong số các tiêu chí như là sở hữu trực tiếp từ 25% vốn điều lệ hoặc 25% tổng số cổ phần có quyền biểu quyết trở lên của doanh nghiệp. 2 là sở hữu gián tiếp, chẳng hạn như là thông qua một tổ chức khác, từ 25% vốn điều lệ hoặc là 25% tổng số cổ phần có quyền biểu quyết trở lên của doanh nghiệp. 3 là có quyền chi phối đối với một số vấn đề quan trọng của doanh nghiệp, chẳng hạn như là việc bổ nhiệm, miễn nhiệm hoặc bãi nhiệm các chức danh quản lý của doanh nghiệp, ví dụ như là chủ tịch hội đồng thành viên, chủ tịch hội đồng quản trị, giám đốc, tổng giám đốc, v.v. hoặc là thay đổi cơ cấu tổ chức lại, giải thể công ty. Để quý vị hình dung rõ thì tôi xin đưa ví dụ đối với trường hợp chủ sở hữu hưởng lợi, sở hữu gián tiếp thông qua tổ chức khác như sau. Thành viên cá nhân A sở hữu 70% vốn điều lệ của công ty X. Công ty X thì sở hữu 60% vốn điều lệ của công ty Y. Và công ty Y thì sở hữu 80% vốn điều lệ của công ty Z. Như vậy thì tỷ lệ sở hữu gián tiếp của thành viên A trong công ty Y là 42%. Nó bằng với 70% sở hữu tại công ty X nhân với 60% sở hữu tại công ty Y. Còn tại công ty Z thì thành viên A này có tỷ lệ sở hữu là 33,6%. Nó tương đương với 70% sở hữu tại công ty X nhân với 60% sở hữu tại công ty Y và nhân với 80% sở hữu tại công ty Z. Nội dung tiếp theo về việc kê khai thông tin của chủ sở hữu hưởng lợi, kê khai thông tin để xác định chủ sở hữu hưởng lợi và cung cấp lưu giữ thông tin về chủ sở hữu hưởng lợi thì theo Nghị định 168, các doanh nghiệp sẽ chủ động kê khai và thông báo với cơ quan nhà nước khi doanh nghiệp thực hiện thủ tục đăng ký doanh nghiệp. Ngoài ra, các doanh nghiệp là công ty cổ phần thì cũng cần lưu ý việc kê khai thông tin của cổ đông là tổ chức sở hữu từ 25% tổng số cổ phần có quyền biểu quyết trở lên của doanh nghiệp nếu có. Các doanh nghiệp thì tự lưu giữ danh sách chủ sở hữu hưởng lợi tại doanh nghiệp dưới hình thức văn bản giấy hoặc là văn bản điện tử. Tiếp theo đến nội dung đáng chú ý thứ hai trong bài này là về giấy tờ chứng minh hoàn tất việc chuyển nhượng, giấy tờ chứng minh việc góp vốn. Trước đây thì Nghị định 01 không có quy định cụ thể về các loại giấy tờ này, dẫn đến là việc áp dụng không thống nhất trên thực tế. Và theo quy định mới của Nghị định 168 thì các loại giấy tờ này đã được quy định một cách rõ ràng. Để cho quý vị dễ hình dung thì tôi xin liệt kê một số giấy tờ chứng minh việc hoàn tất việc chuyển nhượng, gồm có là bản sao hoặc là bản trích sao, sổ đăng ký thành viên hoặc sổ đăng ký cổ đông, bản sao hoặc là bản trích sao biên bản thanh lý hợp đồng chuyển nhượng, giấy xác nhận của ngân hàng về việc đã hoàn tất việc thanh toán và giấy tờ khác có giá trị chứng minh theo quy định của pháp luật. Đối với giấy tờ chứng minh việc góp vốn thì là một trong các loại sau: bản sao hoặc là bản trích sao, sổ đăng ký thành viên hoặc là sổ đăng ký cổ đông, bản sao giấy chứng nhận phần vốn góp, giấy xác nhận của ngân hàng về việc chuyển tiền vào tài khoản của doanh nghiệp, hoặc là giấy tờ khác có giá trị chứng minh theo quy định của pháp luật. Vấn đề cuối cùng là về việc thực hiện đồng thời nhiều thủ tục trong một bộ hồ sơ. Trước đây Nghị định 01 chỉ cho phép rõ ràng đối với trường hợp doanh nghiệp đăng ký chuyển đổi loại hình doanh nghiệp đồng thời với việc đăng ký thay đổi nội dung đăng ký doanh nghiệp hoặc là thông báo thay đổi nội dung đăng ký doanh nghiệp. Đối với các trường hợp còn lại thì Nghị định 01 bỏ ngỏ không quy định.
và điều này gây khó khăn vướng mắc khi thực hiện trên thực tế do có hai quan điểm. Quan điểm thứ nhất là doanh nghiệp được thực hiện do Nghị định 01 không cấm. Quan điểm thứ hai là doanh nghiệp phải thực hiện lần lượt từng thủ tục một do Nghị định 01 không có quy định cho phép làm đồng thời. Và để giải quyết việc này, Nghị định 168 đã cho phép doanh nghiệp có thể thực hiện đồng thời nhiều thủ tục trong một bộ hồ sơ đăng ký doanh nghiệp. Trên đây là phần giới thiệu của tôi đối với 3 nội dung nổi bật của Nghị định 168. Ngoài các nội dung đã được phân tích ở trên, thì Nghị định 168 còn có điểm mới nổi bật khác như là bỏ thành phần biên bản họp trong thành phần hồ sơ khi thực hiện một số thủ tục thay đổi như là thay đổi địa chỉ trụ sở chính, thay đổi tên doanh nghiệp hoặc là thay đổi người đại diện theo pháp luật của doanh nghiệp. Trong trường hợp quý thính giả có mong muốn tìm hiểu thêm và tư vấn liên quan đến các chính sách cũng như là các quy định mới của Nghị định 168 và các nội dung khác có liên quan đến đăng ký doanh nghiệp nói chung, thì Văn phòng Luật sư NH Quang và Cộng sự sẵn sàng giải đáp cũng như là cung cấp các ý kiến pháp lý có liên quan tới quý thính giả. Trân trọng cảm ơn quý thính giả đã quan tâm và lắng nghe.